Xin chào tất cả anh em Pioneer nhá. Hôm nay mình lại review một cái món hàng rất là đặc biệt mua trên Pchenmore anh em nhé. Món hàng này khá đặc biệt và bây giờ mình sẽ khui ra review cho anh em xem để anh em biết nó là món hàng gì và giá trị là bao nhiêu pi nhé. Xem chất lượng bên trong nó như thế nào nha anh em nhé. Bây giờ mình bắt đầu khui luôn nhé. Món hàng này mình review thì nó là món hàng khá là đặc biệt và mình mua trên Pchenmore của Trung Quốc với giá trị là 100 pi. Nó đặc biệt ở chỗ là ít ai bỏ 100 pi ra để mua món hàng này. Đó chính là chiếc bật lửa Zippo. Và bây giờ mình sẽ khui hộp ra cho anh em xem nó có phải là hàng chính hãng không và chất lượng nó ra làm sao, có xứng đáng với lại 100 pi của mình bỏ ra hay không. Mời anh em cùng theo dõi nha. Mà anh em muốn mua đặt hàng trên Pchenmore của Trung Quốc thì nhớ xem các video của mình hướng dẫn trước nhé. Video hơn 2.000 lượt xem, anh em xem video để biết cách đặt hàng. Có gì không hiểu hay vướng mắc gì thì các bạn cứ add Zalo mình hoặc Facebook mình để mình sẽ hướng dẫn anh em cụ thể và cho anh em vào nhóm đặt hàng để anh em cùng đặt hàng và mua những món hàng mình thích ở trên Pchenmore của Trung Quốc. Và nhân vật chính của em nó là đây anh em ơi, Zippo đấy nhé. Ở trong này thì nó chỉ là một cái hộp xốp nó để bảo vệ bật lửa này thôi, chứ trong này thì không có gì khác. Đây, không có gì khác. Mình sẽ khui hộp này ra. Đây, ban đầu thì mình sẽ xem là vỏ bên ngoài nó như nào nhá. Vỏ trông rất là đẹp, thiết kế đẹp. Và đây là nhân vật chính Zippo. Trong bật lửa này vẫn đặc biệt vì nó phiên bản đặc biệt nhé. Đây nó có mấy dòng thơ bằng tiếng Anh này thì mình không rõ lắm. Và theo mình biết đây là một chiếc bật lửa Zippo chuẩn đấy anh em nhé. Made in USA này. Nó hơi chói anh em khó nhìn. Đây, bật lửa và nó có 5 chấu đây. 5 chấu và có xen kẽ là cứ một chấu to xen kẽ một chấu nhỏ. Bật lửa này. Mình mở ra bên trong xem như nào. Đây, thiết kế đá mài rất là tỉ mỉ. Và cái đế để giữ cái viên đá lửa này cũng được thiết kế bằng đồng này. Đấy, bây giờ mình thử bật lên để test lửa xem nó như nào. Ôi chết, hình như là nó còn chưa cho dầu. Chết ạ, nó chưa cho dầu rồi.
ở đây nó có ở bên trong hộp này nó có một cái thư tri ân này. Đó, nhưng mà tại sao nó lại không có ấy nhỉ? Này, bên trong cái nắp của nó có những cái thông tin bằng tiếng Nhật nhé. Tại sao cái này nó không tặng cho một hộp kèm theo một hộp dầu bật lửa nhỉ? Nó hơi lạ. Được rồi, cái này thì có thể là sẽ bị thiếu. Mình sẽ phải đi mua thêm một cái chai dầu bật lửa Zippo. Cảm ơn anh em đã xem hết video nhé. Anh em là muốn đặt hàng trên PChenMall thì cứ xem video hướng dẫn mình ở dưới nhé, và add Zalo của mình để mình hướng dẫn chi tiết hơn nhé. Và anh em đừng quên bấm subscribe và like video để thấy bổ ích. Cảm ơn anh em.